kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình Huế đẹp và thơ của Đài Phát thanh và Truyền hình Thừa Thiên Huế. Thưa quý vị và các bạn, mỗi nhà thơ viết về tình yêu đều có nét riêng của những rung động chân thành trong cải tôi thi sĩ. Màu tình yêu tỏa sáng trong tâm hồn thi nhân, dâng tràn trong những vần thơ ngọt ngào tha thiết, và những vần thơ đó hòa quyện với sự đồng điệu trong tâm hồn độc giả. Còn nhớ hôm xưa đồ thảng này, cánh đồng xào xạc, gió đùa cây, vô tình thiểu nữ cùng ta ngắm, một đoàn tơ trời lững thững bay. Tơ trời mỏng mảnh mà vẫn vương, câu hạc vòng đầu gần, câu hạc vang cuối bài, anh mới hiểu nắng mưa dầu dài đã buộc dây tơ hồng cho anh mãi gần em. Mời quý vị và các bạn cùng đến với trang thơ Thơ tình vẫn vương. Dây tơ hồng nối mẹ liền cha, nơi quê hương với lúa vàng bát ngát. Đôi ta quen nhau bắt đầu từ câu hát. Có dây tơ hồng nào bằng tiếng nhạc không em? Khói lên trời từ lửa bếp ai nhen, mà giáo xuyến bao hàng dừa mãi ra. Sao lòng anh bồi hồi kỳ lạ, phải dây tơ hồng từ bên em gửi qua. Gặt lúa lên cắm mà xuống bao lần, câu hát vòng đầu gần, câu hát vang cuối bài, anh mới hiểu nắng mưa dầu dài đã buộc dây tơ hồng cho anh mãi gần em. Dây tơ hồng mà ông tơ bà Nguyệt xe duyên cho mỗi cặp đôi đều có lý do riêng của nó. Anh đã có cái nhìn dõi theo em từ tuổi ngây thơ em hãy cử lá cà, cho đến tuổi trăng tròn em hãy cử si mê. Bởi ai nỡ trách một đôi lần vùng dài,
Chân chim sẻ chiều nay em bước tới, trại dầu khô xoay tít ở trong chiều. Đằng trước à xin em đừng quay lại, kẹo nặng vàng ngần ngại chẳng bay theo. Những vần thơ vẫn vương bởi tình yêu trong anh quả đổi dịu hiền, da diết. Chiều lòng gió nơi nào em sẽ tới, con đường nào năm thức đời chân qua, đằng trước à xin em đừng bước vội. Tuổi thơ ngây em hãy cứ la cà, ngày tháng xế ở cuối mùa tịch mịch, thời gian chưa lối quay về, hoa từng cánh rụng dần trong ký ức tuổi trắng tròn. Em hãy cứ chẳng nhận ra mình, mắt bồng biết khi mùa vàng đã lại thắp trong hồn một chiếc lá. Trại dầu khô xoay tít ở trong chiều, đằng trước à xin em đừng quay lại, kẹo nặng vàng ngần ngại chẳng bay. Và với em, hạnh phúc nào cũng muốn sẻ chia, nỗi đắng cay nào cũng khiến lòng mềm yếu. Tình yêu tuổi trẻ chính là cảm xúc đẹp đẽ nhưng cũng thật mỏng manh khi đã bước qua vùng dài. Sẽ trân quý những tháng ngày đi ngang qua đời nhau và hiểu rằng khi yêu một người, thế giới trong mắt bạn trở nên đẹp đẽ và đơn giản quá đỗi. Mơ mộng mãi rồi cũng dần tỉnh lại. Tuổi 20 non dài đã qua rồi. Ta sẽ sống với những khát khao vừa phải và mỉm cười tha thứ một thời mơ. Mơ mộng mãi
rồi cũng dần tỉnh lại. Hồn ta ơi, nắng gió đã bay rồi, rừng phong bạc ngã màu trong ký ức, sắc lá vàng cùng chỉ sắc mơ thôi. Đâu mất rồi những niềm vui của tôi, reo hớn hở trong trăm bài ca nhỏ. Đó chính là những nốt nhạc của tình yêu, cuộc sống. Dù cho niềm tin, hy vọng như ảo giác mong manh, nhưng sợi tơ trời mỏng manh ấy lại cứu rỗi biết bao tâm hồn, thăng hoa tâm hồn. Bởi tình yêu mạnh mẽ sẽ vượt qua tất cả những điều tầm thường để trở nên mãi mãi. Tóc của đêm dài, mắt của trời xanh, mắt của phương xa, tay của đất nâu lành. Người yêu như lửa và như lùa, bản nhạc ngày xưa, con tàu xứ lạ, nặng cuối mùa đông, hoa chớm thu. Tóc của đêm dài, mắt của trời xanh,
mắt của phương xa, tay của đất nâu lành. Người yêu như lửa và như lùa, bản nhạc ngày xưa con tàu xứ lạ. Nắng cuối mùa đông hoa chớm thu, ru em bên hồ sâu, lòng đêm rừng thăm thẳm. Mặt trời chiếc mũ vàng chói sáng, nghiêng một ngày xuống ngủ ở vai em. Anh muốn làm cánh cửa để em quên ngọn gió nhỏ trên trán em kiêu hạnh, làm cốc nước em cầm trưa nặng gấp, làm con đường quen thuộc để em qua. Vì em, vì em anh viết những bài thơ, gương mặt ấy không gì thay được cả. Mặc ai bảo tình yêu giờ đã cũ, như vầng trăng thủy triều. Anh vẫn dừng ngôi nhà theo quy luật của tình yêu, chẳng cần những lâu đài lạnh giá, chỉ tin nơi nào có em đến ở, chỉ sống bằng hơi thở của em thôi. Thưa quý vị và các bạn, dù nhân loại mấy ngàn năm kiếp sống, vẫn có hôm nay rất thật một tình yêu. Câu chuyện tình yêu luôn mới trong sáng tạo nghệ thuật, cùng cảm nhận tình yêu qua thi tử. Chúng ta sẽ nhận ra sự vương vấn trong cảm xúc tình yêu vốn là như vậy. Như nhà thơ Đỗ Trung Quân từng viết, mong manh nhất không phải tơ trời, không phải nụ hồng, không phải sương mai, không phải là cơn mơ vừa chập chờn đã thức. Anh đã biết một điều mong manh nhất là tình yêu, là tình yêu đầy em. Chương trình Huế đẹp và thơ đến đây cũng đã khép lại. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những chương trình lần sau. Đằng trước à, xin em đừng bước vội. Tuổi thơ